Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người một món bánh rất là ngon nữa. Đó chính là món bánh cuộn lá dứa với nhân kem dừa. Và điều đặc biệt hôm nay là mình còn cuộn vào một lớp rau câu dừa lá dứa ở giữa, nên bánh có vị rất ngon, mềm, thơm, cắn vào có miếng rau câu giòn thật là đã. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Và đầu tiên mình sẽ chuẩn bị phần rau câu. Mình sẽ ngâm 300ml nước dừa tươi với 5g bột rau câu giòn, quậy đều và ngâm khoảng 20 phút cho bột rau câu được nở. Sau đó mình sẽ bắt lên bếp và cho vào 40g đường, quậy đều cho đến tan hết đường. Và bột rau câu được sôi thì mình sẽ tắt bếp. Và sau đó mình sẽ lấy ra 200ml hỗn hợp rau câu này dành cho phần lá dứa, cho vào 5g vanilla và 5g tinh dầu lá dứa. Sau đó quậy đều. Rau câu còn lại trong nồi, mình sẽ bắt trở lại bếp và cho vào 100ml nước cốt dừa, quậy đều cho tới khi sôi và tắt bếp để nguội. Và bây giờ thì mình sẽ đổ rau câu vào khuôn. Phần lá dứa mình chia ra làm hai phần, một nửa mình đổ vào lớp thứ nhất. Và để cho nguội một chút xíu thì mình đổ lớp thứ hai là nước cốt dừa. Mình đổ hết phần rau câu dừa vào lớp thứ hai. Và để nguội một chút xíu thì mình cho vào lớp cuối cùng, đó là phần còn lại của rau câu. Và sau đó thì mình nhớ bỏ vào trong tủ lạnh ít nhất là 30 phút để cho rau câu được đông cứng. Và bây giờ thì mình sẽ chuẩn bị phần trứng. Mình có 4 trứng ở nhiệt độ phòng, tách riêng lòng đỏ và lòng trắng. Sau đó mình sẽ cho vào 40g đường, quậy đều cho tan hết đường. Rồi mình sẽ cho vào là 30g dầu ăn và 40g sữa ấm và quậy đều. Sau đó thì mình sẽ rây vào là 60g bột mì và 20g bột bắp. Nhớ là rây vào một cái rây để cho nó khỏi bị lợn cợn. Và sau đó thì mình sẽ quậy đều. Và cuối cùng là mình sẽ cho vào đây là 5g vani và 5g tinh dầu lá dứa để tạo màu xanh và độ thơm cho bánh. Và mình cũng quậy đều. Vậy là xong cái phần lòng đỏ. Bây giờ ở bên này là lòng trắng trứng. Trước khi đánh thì mình nhớ là làm nóng lò ở 350 độ F hoặc là 175 độ C. Sau đó thì mình sẽ cho vào là 3g cream of tartar hay là nước cốt chanh. Và sau đó sẽ đánh cho tới khi mà bắt đầu nổi bọt khí lớn thì mình sẽ cho vào là 40g đường. Mình chia đường ra làm 2 lần và cứ tiếp tục đánh cho tới khi hết đường. Và mình sẽ đánh cái lòng trắng cho tới khi mà được cái chóp là gần cứng. Như vậy là được ha. Và bây giờ mình sẽ trộn vào phần lòng đỏ trứng. Mình sẽ lấy 1/3 lòng trắng trứng cho vào và quậy đều. Mình có thể dùng phới lòng để quậy cái này mà không sợ bị làm vỡ bọt khí. Sau đó thì mình cho hết phần
lòng trắng còn lại vào tô và mình sẽ dùng phới để phô nó lên. Nhớ là phô nhẹ nhàng để không có làm vỡ bọt khí. Nếu mà phô mạnh quá thì bánh sẽ không được nở đẹp. Bây giờ mình sẽ đổ bột vào khuôn. Khuôn mình xài hôm nay đó là 10 inch, 2 inch. Bạn có thể xài khuôn hình chữ nhật là 13 inch hoặc 9 inch. Và mình sẽ nướng ở 350 độ F hoặc là 175 độ C cho khoảng 13 tới 15 phút. Nhớ là thổi xuống vài cái để cho những cái bọt khí này nó được vỡ đi trước khi đem đi nướng ha. Và đây là bánh của mình sau khi nướng được 13 phút. Và bây giờ mình sẽ để lên một cái rác như thế này. Và bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần kem dừa. Mình cho vào là 150ml whipped topping, cream và 5g vani, đánh đều. Sau đó mình cho vào 15g bột dừa và đánh đều cho tới khi mà mình có được là cái chóp gần đứng. Và đây là phần thịt rau câu sau khi đã đông. Bây giờ mình sẽ cắt sợi giống như vậy để mình cuộn vào bánh cuộn của mình ha. Và phần bánh thì mình sẽ lật vào, lấy giấy nén và mình sẽ lật một lần nữa. Thì mình sẽ trét kem trên bề mặt này và sau đó mình sẽ cắt cái phần đầu như thế này để cho dễ cuộn. Và mình sẽ cho kem vào. Và nhớ là cho kem dàn đều bề mặt. Sau đó mình sẽ cho vào là rau câu và bắt đầu cuộn. Nhớ là cuộn từ từ, cố gắng gập phần đầu vào để cho cái rau câu nó được lọt vào trong. Và dùng giấy nén đẩy bánh cho nó cuộn vào giống như vậy. Hình như là mình xài hơi nhiều kem nên bây giờ mình sẽ lấy bớt ra để cho nó dễ cuộn. Ta-da, và như vậy là xong rồi. Bây giờ mình sẽ dùng thép để dán nó lại cho nó giữ được chặt như vậy và bỏ vào trong tủ lạnh ít nhất là 3 tiếng trước khi cắt. Và đây là bánh của mình sau khi 3 tiếng ở trong tủ lạnh. Bây giờ mình sẽ cắt bỏ cái rìa này nha. Và bây giờ mình sẽ cắt lát cho mọi người xem là bánh nó ngon như thế nào. Wow, nhìn quá hấp dẫn. Wow, bánh quá đẹp. Bây giờ thì mình sẽ trang trí trên bề mặt bánh một ít kem dừa và một ít rau câu dừa lá dứa nữa. Là như vậy là đã hoàn thành xong bánh cuộn lá dứa nhân dừa của mình rồi. Nhìn có hấp dẫn không nào? Chúc mọi người thành công và chúc mọi người ngon miệng. Đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của Nguyễn Table. Hẹn mọi người cho những video kỳ tới. Bye mọi người.